Hơn 49.000 ca mắc mới COVID-19, Hà Nội và 2 tỉnh giảm sâu. Ngày 6 tháng 4, Bộ Y tế cho biết cả nước ghi nhận 49.124 ca COVID-19, trong đó 35.177 F0 cộng đồng. Hà Nội tiếp tục dẫn đầu cả nước số mắc mới, dù F0 trong ngày giảm sâu. Tính từ 16 giờ ngày 5 tháng 4 đến 16 giờ ngày 6 tháng 4, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 49.124 ca nhiễm mới, giảm 5.871 ca so với ngày trước đó. Tại 61 tỉnh, thành phố, có 35.177 ca trong cộng đồng. Số mắc mới tại Hà Nội giảm sâu với 4.037 F0 trong ngày, tiếp đó là Nghệ An, 2.302, Phú Thọ, 2.257, Yên Bái, 2.230, Bắc Giang, 2.160, Đắk Lắk, 2.064, Quảng Ninh, 1.968, Lào Cai, 1.760, Vĩnh Phúc, 1.590, Quảng Bình, 1.494, Bắc Kạn, 1.406, Bắc Ninh, 1.357, Lạng Sơn, 1.287, Tuyên Quang, 1.167, Thái Bình, 1.115, Thành phố Hồ Chí Minh, 1.075, Cao Bằng, 997, Thái Nguyên, 977, Hải Dương, 945, Hưng Yên, 942, Hà Giang, 902, Vĩnh Long, 819, Sơn La, 787, Lai Châu, 781, Lâm Đồng, 765, Quảng Trị, 718, Bến Tre, 702, Tây Ninh, 691, Hà Tĩnh, 651, Cà Mau, 638, Hòa Bình, 612, Bình Định, 593, Hà Nam, 570, Nam Định, 569, Ninh Bình, 563, Đà Nẵng, 539, Bình Phước, 526, Điện Biên, 506, Bình Dương, 413, Thừa Thiên Huế, 399, Bà Rịa, Vũng Tàu, 352, Phú Yên, 312, Đắk Nông, 276, Hải Phòng, 271, Thanh Hóa, 268, Quảng Nam, 248, Trà Vinh, 224, Bình Thuận, 218, Khánh Hòa, 184, Kiên Giang, 162, An Giang, 146, Đồng Nai, 136, Bạc Liêu, 114, Long An, 108, Sóc Trăng, 78, Kon Tum, 47, Ninh Thuận, 35, Đồng Tháp, 32, Cần Thơ, 17, Hậu Giang, 17, Tiền Giang, 5. Ngày 6 tháng 4 năm 2022. Sở Y tế Quảng Ninh đăng ký bổ sung 9.300 ca trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 sau khi rà soát, bổ sung đầy đủ thông tin. Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm giảm nhiều nhất so với ngày trước đó. Quảng Ngãi, âm 1.504, Hà Nội, âm 1.162, Hà Giang, âm 1.122. Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tăng cao nhất so với ngày trước đó: Bắc Ninh, cộng 626, Bến Tre, cộng 557, Lạng Sơn, cộng 411. Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua là 60.366 ca ngày. Kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 9.980.464 ca nhiễm, đứng thứ 12 phần 227 quốc gia và vùng lãnh thổ, trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 110 phần 227 quốc gia và vùng lãnh thổ, bình quân cứ 1 triệu người có 100.939 ca nhiễm. Trong đợt dịch thứ 4, từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm ghi nhận trong nước là 9.972.725 ca, trong đó có 8.274.746 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh. Các địa phương ghi nhận số nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này: Hà Nội 1.511.347, Thành phố Hồ Chí Minh 599.173, Nghệ An 408.134, Bình Dương 379.991, Quảng Ninh 318.188. Về tình hình điều trị, trong ngày có 130.273 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh, nâng tổng số ca được điều trị khỏi lên 8.277.563 trường hợp. Số bệnh nhân đang thở oxy là 1.577 ca, trong đó, thở oxy qua mặt nạ 1.071 ca, thở oxy dòng cao HFNC 248 ca, thở máy không xâm lấn 51 ca, thở máy xâm lấn 206 ca, ECMO 1 ca. Về số bệnh nhân tử vong, từ 17 giờ 30 phút ngày 5 tháng 4 đến 17 giờ 30 phút ngày 6 tháng 4 ghi nhận 31 ca tử vong tại Bến Tre 4, Kiên Giang 4, Đồng Nai 3, Bình Dương 2, Hà Nội 2, Khánh Hòa 2, Lâm Đồng 2, Quảng Ngãi 2, Bắc Kạn 1, Bạc Liêu 1, Đà Nẵng 1, Đắk Lắk 1, Đắk Nông 1, Gia Lai 1, Hòa Bình 1, Phú Thọ 1, Phú Yên 1, Quảng Ninh 1. Trung bình số tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua là 37 ca ngày. Tổng số ca tử vong do COVID-19 tại Việt Nam tính đến nay là 42.712 ca, chiếm tỷ lệ 0,4% so với tổng số ca nhiễm. Xếp thứ 24 phần 227 vùng lãnh thổ.
Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 130 phần 227 quốc gia, vùng lãnh thổ trên thế giới, so với châu Á. Tổng số ca tử vong xếp thứ 6 phần 49, xếp thứ 3 ASEAN, tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 25 phần 49 quốc gia, vùng lãnh thổ châu Á. Xếp thứ 4 ASEAN, về tình hình tiêm chủng, trong ngày mùng 5 tháng 4 có 211.704 liều vaccine phòng COVID-19 được tiêm. Như vậy, tổng số liều vaccine đã được tiêm là 207.235.119 liều.